Chào anh chị và các bạn thân mến. Cái món Lagu này là cái kiểu mới năm 2024 này, anh chị thử thực hiện đi, nó tuyệt vời vô cùng. Mời anh chị và các bạn dùng Lagu gà ha. Lagu thì chúng ta ăn với bánh mì. Cái đậu nó xanh rì mà nó mềm ha. Vị mặn vừa ăn lắm. Cái vị nó nhẹ nhàng mà nó thơm. Mình dùng bằng bột mì và làm bằng cái cách này ấy, thì cái độ sánh nó ngon lắm, và cái thức ăn á, cái món Lagu anh chị bảo quản sẽ được lâu hơn, nó lâu thiêu á. Lagu thì ăn với bánh mì là ngon nhất. Anh chị có thể dùng với lại bún hoặc là cơm, nhưng mà em thấy là với bánh mì là tuyệt vời nhất. Mình thử miếng thịt gà ha. Cái miếng thịt gà sau khi mình ướp rồi mình chiên sơ nó săn lại á, bây giờ nó thơm, và cả nước dùng nữa, nó mang một cái hương thơm, nó không có mùi tanh của gà ha, thơm lắm anh chị ạ. Vâng, cái nước mà để trần xương gà nó sôi rồi nè, bây giờ em sẽ cho vào, phải sôi bùng lên thì chúng ta mới cho xương vô. 800g xương gà. Xương gà mình trần nó đã sôi lại rồi, thì bây giờ anh chị để 10 phút nha, thì chúng ta lấy ra đưa đi rửa lại cho sạch. Không cần phải vớt bọt đâu, một lát nữa mình bỏ, mình còn phải rửa lại nữa mà. Xương nãy giờ em trần được 10 phút rồi, bây giờ thì chúng ta vớt ra và đưa đi rửa lại cho sạch. Lúc nào mà mình trần cũng phải để lửa lớn cho nó sôi bùng như thế này này thì nó mới sạch anh chị nhé. Và đây là cái nồi nước để nấu nước dùng. Em cho vào đây một củ hành tây đã nướng thơm lên nè, và thêm vài lát gừng để cho nó thơm cái nước á. Xương gà mà mình đã rửa sạch này, sau khi trần xong rửa sạch lại ở dưới vòi nước á. Nước mà để hầm cái xương gà này anh chị cho nhiều nhiều tí xíu, mình cho ngập mà cái mặt xương này nè, thì trong quá trình hầm á, nó sẽ cạn đi ra dần dần. Ở đây em dùng 4 lít á, 800g xương gà, 4 lít nước. Nồi nước xương gà này anh chị hầm cho em từ 1,5 tiếng đến 2 tiếng thì nó mới ra được cái nước ngọt. Hôm nay em dùng 1 kg thịt gà ta anh chị nhé. Và em dùng cái phần đùi tỏi này nè. Ở ngoài chợ em á, mình muốn mua cái gì người ta cắt cái đó, là anh chị có nguyên con gà mình làm cũng được ha. Chặt gà xong rồi thì em sẽ ướp nha. Ở đây là các cái gia vị nè, em cho vào đây 1/3 muỗng cà phê muối 2g, 1,5 muỗng cà phê hạt nêm, em dùng Knorr 7g, 1/2 muỗng cà phê đường 2g, 1/2 muỗng cà phê bột ngọt 2g, và cuối cùng là 1/2 muỗng cà phê tiêu 1g. Anh chị trộn đều và chúng ta ướp ở đây ít nhất là 30 phút đến 1 tiếng ha. Rồi đây á, là em chuẩn bị để luộc cái đậu bo đó anh chị. Nước sôi để em cho vào đây một chút xíu muối ha. 100g đậu bo hay còn gọi là đậu Hà Lan. Và khi luộc đậu thì phải nước sôi mới cho đậu vô anh chị nhé. Nếu mà anh chị cho vô cái lúc mà nước chưa sôi thì cái đậu nó bị vàng. Đây anh chị luộc cho em 7 đến 10 phút cho nó chín hẳn luôn ha. Rồi mình vớt ra cho vào cái tô nước lạnh á. Đậu bo em luộc được 7 phút rồi, bây giờ anh chị vớt ra và chúng ta cho qua bên cái tô nước đá lạnh. Cho vào trong cái nước đá này thì cái hạt đậu nó xanh lè luôn nè. Một củ hành tây 100g, anh chị cắt hạt lựu dùm em. Hai củ hành tây 200g, anh chị cắt múi cau. Tiếp theo thì em sẽ chuẩn bị cái chảo dầu cho nóng và chúng ta đi chiên khoai tây cùng cà rốt. 3 củ khoai tây 400g,
Ở đây em tính thành phẩm đã xử lý rồi anh chị, đã sơ chế rồi nha. Và khoai tây này thì anh chị chiên sơ thôi. Mình chiên á, để cho khi mà mình cho vào trong cái nồi ragu á, nó không có bị nát, nó không có bị bể. Cà rốt này cũng chiên luôn anh chị nhé. 2 củ cà rốt 250g, em tính cà rốt đã xử lý rồi. Cà rốt chiên sẽ giúp giữ cái màu đẹp, giữ được vitamin ở trong này. Và khi cho vào cái nồi ragu cũng không có bị bể nát nữa. Khoai tây và cà rốt đã chiên xong rồi, chúng ta dùng cái dầu này để chiên thịt gà luôn. Cái này anh chị chiên cho nó săn lại để giúp cho khử cái mùi tanh của gà. Chiên sơ thôi, không cần phải chiên kỹ đâu ạ. Bây giờ quay trở lại với cái nồi nước dùng mà mình hầm cái xương gà này nè. Thì em hầm cũng được gần 2 tiếng rồi nè. Giờ thì em sẽ lược lấy cái nước trong nha. Nồi nước dùng này em sẽ lấy 2,5 lít đến 2,7 lít nước để nấu ragu anh chị nha. Anh chị muốn nước nhiều thì lấy 2,7 lít, còn không thích nhiều nước thì chúng ta lấy 2,5 lít là vừa rồi. Bắt chảo lên bếp thì em cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Chảo nóng rồi em cho vào đây 1 muỗng canh tỏi băm 15g. Chờ cho tỏi vàng thơm lên rồi thì em sẽ cho vào đây 100g hành tây đã sắc hạt lựu. Cùng với lại vài cái lá bay leaf. Cái lá này là cái lá nguyệt quế đó anh chị. Có người ta còn gọi là bay leaf. Tất cả những cái này anh chị phi thơm thôi, không phi vàng nhé. Và bây giờ thì cho vào đây 1,5 muỗng cà chua cô đặc này anh chị. Em dùng cái loại này nè. Cho cái này vào đây để cho cái màu của ragu nó đẹp á. Đấy, mình xào cái sốt này cho nó thơm lên rồi thì cho thịt gà đã chiên vào đây. Đấy, anh chị cho thịt gà vào, chúng ta đảo cho đều lên cho thấm cái sốt này vào đi, rồi sẽ cho vào trong cái nồi nước dùng. Cho tiếp cà rốt vô để cho cà rốt chín ha, nó lâu chín hơn nè. Cho vô trước 2 củ cà rốt 250g, tính sơ chế rồi anh chị nha. Và canh có bọt thì hết để cho cái nước nó được trong. Cho cà rốt vào khoảng 5 phút thì anh chị cho tiếp khoai tây vô ha. 3 củ khoai tây 400g. Thì hai cái này anh chị mà muốn dùng nhiều chúng ta cho nhiều, mà dùng ít thì chúng ta cho ít ha. Cho khoai tây vào rồi thì bây giờ anh chị sẽ nêm gia vị vào ha. 1/2 muỗng cà phê muối 3g, 3 muỗng cà phê hạt nêm 15g, 3 muỗng cà phê đường 15g, 1 muỗng cà phê bột ngọt 5g. Chờ cho sôi tan gia vị chúng ta nêm nếm lại cho vừa ăn. Trong quá trình nấu mà có bọt thì anh chị cứ phải liên tục vớt đi cho nó trong nước nó mới ngon. Kế đến thì em sẽ đi làm cái bột để một lát nữa mình tạo cái độ sánh cho cái nồi ragu. Cho vào đây 1 muỗng 30g. Em dùng bơ thực vật nè. Nếu mà anh chị có bơ lạc thì chúng ta dùng bơ lạc nha, hoặc là dùng bơ Tường An cũng được. Thì cái này chỉ dùng tạm thôi, nếu mà có bơ lạc thì nó ngon hơn ha, nó thơm hơn. Sau khi bơ tan rồi thì anh chị cho vào đây 40g bột mì đa dụng, 2 muỗng canh. Cho từ từ thôi ha. Và chúng ta để lửa nhỏ thôi, mình đảo để cho nó thấm đều cái bơ này vô nè.
Và anh chị có thể dùng bột bắp, bột năng để chúng ta tạo độ sánh cũng được, nhưng mà nó sẽ không có ngon. Cái độ sánh đó nó sẽ dễ bị vữa ra đó. Mình dùng bằng bột mì và làm bằng cái cách này ấy, thì cái độ sánh nó ngon lắm, và cái thức ăn á, cái món lagu anh chị bảo quản sẽ được lâu hơn, nó lâu thiêu á. Cái độ sánh nó sẽ giữ bền mãi luôn. Bột mì này thì anh chị rang 5 đến 7 phút, khi mà mình thấy nó thơm thơm và cái màu nó sáng lên chút xíu là được ha. Nhớ là để lửa thật nhỏ nhá. Rồi em rang cái này là được rồi đó. Cái hỗn hợp bột mì và bơ này á, người ta gọi là roast. Bây giờ thì anh chị sẽ lấy cái nước dùng ở trong cái nồi này nè, cho vào đây để chúng ta khuấy cho nó tan ra. Chứ lấy cái bột này mà cho vào nồi luôn là không được anh chị nha, cho ít nước thôi. Anh chị khuấy cho nó tan, nó lỏng ra rồi ấy, thì mình mới cho vào trong cái nồi được, chứ nếu mà mình cho vô là nó bị óc trâu á. Đấy, khi cho nước vào rồi thì nó nở ra nè, anh chị lại tiếp tục múc mình cho vô ha, đánh từ từ thôi. Cái hỗn hợp rút anh chị phải tạo cho nó lỏng như thế này thì mình cho vô mới an toàn nha, nếu mà không là nó dễ bị óc trâu, nó cực, mình xử lý cực lắm. Bây giờ thì anh chị cho vào đây, nhưng mà cũng không phải là cho hết một lần đâu nha, anh chị cho từ từ thôi, để đến khi nào mà cái độ sánh anh chị ưng ý thì chúng ta sẽ dừng lại. Đặc quá cũng không ngon anh chị ha, mình làm vừa vừa thôi. Với cái rút này thì em thấy là nó vừa ha, cái độ sánh nó vừa rồi, nó không có quá đặc mà nó cũng không có bị lỏng. Em sẽ cho hết vào đây luôn, chờ cho sôi cho chín hẳn đi rồi chúng ta sẽ cho cái đậu bo vào, sau đó thì cho hành tây. Sau khi cho rút vô rồi thì bây giờ em cho cái đậu bo vô nè. Đậu bo mình luộc chín rồi cho nên cho vô nó sôi lên là được. Cái đấy là cho hành tây vô. Cái này là mình cho vô cái tắt bếp liền anh chị nha, nó chín mềm quá ăn không có ngon. Vậy là cái nồi lagu vừa ăn rồi anh chị nhá. Và cái món lagu á, nó không có quá ngọt. Đấy, cái nồi lagu em nấu như vậy là xong rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đưa ra ngoài và thưởng thức nha. Nêm lên đây vài cọng ngò. Mời anh chị và các bạn dùng lagu gà ha. Lagu thì chúng ta ăn với bánh mì. Cái đậu nó xanh rì mà nó mềm ha. Cái này anh chị phải chấm cho ngập, nó thấm vô nó mới ngon nè. Vị mặn vừa ăn lắm, cái vị nó nhẹ nhàng và nó thơm. Mình làm cái bột sánh kiểu này ăn nó có cái hương vị thơm đặc trưng rất là tuyệt vời. Lagu thì ăn với bánh mì là ngon nhất. Anh chị có thể dùng với lại bún hoặc là cơm, nhưng mà em thấy là với bánh mì là tuyệt vời nhất. Mình thử miếng thịt gà ha. Cái miếng thịt gà sau khi mình ướp rồi mình chiên sơ nó săn lại á, bây giờ nó thơm, và cả nước dùng nữa, nó mang một cái hương thơm, nó không có mùi tanh của gà ha, thơm lắm anh chị ạ. Thịt gà thì mềm, thấm gia vị, thơm ngon cực kỳ. Thì vừa xong em chia sẻ đến anh chị và các bạn cách nấu lagu. Cái món lagu này là cái kiểu mới năm 2024 là anh chị thử thực hiện đi, nó tuyệt vời vô cùng. Món lagu này sẽ phù hợp khi mà nhà có khách, chúng ta đãi tiệc làm 5-7 mâm gì đó, thì nó là một trong những món ăn no tuyệt vời anh chị ạ. Rất mong là anh chị sẽ thực hiện thành công nha. Em cảm ơn anh chị đã yêu mến và theo dõi kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video lần sau.